Thì trong cái video này mình dùng cái mình thấy cái bobin không, bobin nó không phải là đúng của Audi nha, mình dùng của Toyota thôi. Còn mọi người có thể dùng bobin của Honda hay là Mitsubishi hay là Merc ha, nó sẽ xem nhau hết. Nhờ tên mình kết nối nguồn ha, bên mình tiện là có cái jack để kiểm tra hộp. Khi mình kết nối vô rồi á thì mình sẽ giả lập ha. Thì ai mà xài máy giả lập á, mọi người có thể vào cái mục số 8 ha. Ở trong này có rất nhiều dòng xe ha. Yeah. Hộp có điện này là hộp máy GDI nha. Nha, GDI.ถ้muốn giả lập nó thì mọi người phải đưa xung cam cơ ha. Rồi cầm cái áp suất reo vào, áp suất nhiên liệu á, thì nó mới có thể điều khiển nó được, điều khiển cũng được ha. Đầu tiên mình sẽ cấp nguồn cho hộp này, nguồn tùy thôi. Tiếp theo mình sẽ giả lập xung ha. Thì khi mà giả lập xung mọi người thấy là cái mobile nó điều khiển lửa ai đây. Chưa? Thì xe này có bốn máy nó như thì dòng cho thì là 4 máy hoặc 6 máy, mà mình có 4 mobile này, mình cho nó điều khiển mobile thôi, không có nhiều hơn. Thấy nó lửa ra, thì lửa nó ra rồi, dù là cái hộp này nó có imo nha, nhưng mình vẫn có thể kiểm tra nó được. Đó là cái cách mà mình sẽ kiểm tra, mình gọi là rốt chất lại ha, sau khi mình đã sửa hộp. Để đạt ra những cái hộp ở xa thì mình cần test như vậy để đảm bảo là cái hộp đã sửa hoàn thành và đã giao cho khách hàng. Còn trước khi mà mình sửa hộp mình phải cần test lại cái để xem coi là cái khách hàng mà gửi mình đó, người ta bắt bật đúng không.